Ở video trước chúng ta đã nói sâu về thực trạng hiện nay, nguyên nhân sâu xa và hậu quả nghiêm trọng của ô nhiễm không khí tại Hà Nội, từ những con số đáng báo động đến những hiểm họa sức khỏe khôn lường. Nhưng bây giờ, câu hỏi quan trọng hơn là liệu chúng ta có thể thay đổi thực tại này không? Và Hà Nội có thực sự mãi mãi là điểm đen ô nhiễm toàn cầu không? Câu trả lời nằm ở chính chúng ta, những cá nhân, cộng đồng và đặc biệt là các chính sách mang tính đột phá. Hôm nay, hãy cùng Kênh Nhất Thế Giới khám phá các giải pháp khả thi, từ cải thiện cơ sở hạ tầng, áp dụng công nghệ xanh đến những thay đổi nhỏ mà mỗi người trong chúng ta có thể thực hiện ngay bây giờ nhé. Hãy cùng nhau bắt đầu hành trình để biến Hà Nội trở lại thành một thành phố trong lành hơn, xanh hơn, dễ hít thở hơn, nơi mà thế hệ con cháu tương lai của chúng ta có thể tự hào gọi là nhà. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký để cập nhật những thông tin quan trọng và mới nhất trong thời gian tới nhé. Giải pháp và hướng đi. Về phía chính phủ và các cơ quan ban ngành. 1. Giải pháp về giao thông. Phát triển giao thông công cộng, đẩy mạnh đầu tư và mở rộng các hệ thống metro, xe buýt nhanh BRT, đảm bảo tính tiện lợi, đúng giờ và giá cả hợp lý để khuyến khích người dân sử dụng phương tiện công cộng thay vì xe cá nhân. Tăng cường quảng bá và cung cấp các ưu đãi như vé miễn phí tháng đầu hoặc giảm giá cho học sinh, sinh viên và người cao tuổi. Khuyến khích sử dụng phương tiện xanh, áp dụng các chính sách hỗ trợ tài chính để người dân có thể chuyển đổi từ xe máy sử dụng nhiên liệu hóa thạch sang các phương tiện thân thiện với môi trường như xe đạp điện, xe máy điện hoặc xe đạp. Miễn thuế nhập khẩu hoặc giảm giá thành xe điện để tăng tính cạnh tranh trên thị trường. Xây dựng thêm các trạm sạc điện công cộng tại các điểm đỗ xe hoặc khu dân cư. Quy định hạn chế phương tiện cá nhân, thiết lập các khu vực trung tâm thành phố cấm xe máy, kết hợp triển khai hệ thống thu phí môi trường đối với ô tô. Quy hoạch lộ trình giờ cao điểm không xe máy, bắt đầu với các quận nội đô và mở rộng dần ra ngoại thành. Học hỏi kinh nghiệm quốc tế. Bangkok, Thái Lan, thành phố này đã đầu tư mạnh vào hệ thống tàu điện ngầm MRT và tàu trên cao BTS Skytrain, giúp giảm đáng kể lượng phương tiện cá nhân lưu thông trên đường. Nhờ đó, mức độ ô nhiễm không khí cũng được cải thiện đáng kể. Copenhagen, Đan Mạch, thành phố này được mệnh danh là thành phố xe đạp với mạng lưới đường dành riêng cho xe đạp dài hàng trăm km. Chính phủ khuyến khích người dân sử dụng xe đạp bằng cách xây dựng các tuyến đường an toàn, giảm thuế mua xe đạp và tăng cường không gian bãi đỗ xe đạp ở trung tâm thành phố. Đề xuất áp dụng tại Hà Nội. Hà Nội có thể học tập mô hình của Copenhagen để xây dựng các tuyến đường chuyên biệt cho xe đạp tại các quận nội thành. Đồng thời, đẩy mạnh xây dựng hệ thống tàu điện ngầm theo mô hình Bangkok để giảm áp lực giao thông trên mặt đất. Thực hiện các chiến dịch truyền thông nhằm thay đổi nhận thức của người dân, khuyến khích thói quen sử dụng phương tiện công cộng và phương tiện xanh vì môi trường sống bền vững. 2. Quản lý rác thải. Phân loại rác tại nguồn, tổ chức các chương trình giáo dục và truyền thông để nâng cao ý thức về việc phân loại rác ngay từ gia đình, trường học và khu dân cư. Triển khai chiến dịch phân loại rác bảo vệ tương lai với sự tham gia của học sinh, sinh viên và các tổ chức cộng đồng. Phát hành các loại thùng rác riêng biệt, hữu cơ, tái chế, không tái chế tại các khu dân cư, chợ và trung tâm thương mại. Kết hợp công nghệ mã QR để theo dõi lượng rác thải, khuyến khích các gia đình thực hiện đúng việc phân loại qua các chính sách thưởng. Đầu tư vào công nghệ xử lý rác, xây dựng thêm các nhà máy xử lý rác thải áp dụng công nghệ đốt rác phát điện hoặc tái chế, thay thế các bãi rác lộ thiên gây ô nhiễm môi trường. Ví dụ, công nghệ plasma hoặc đốt rác tần sôi giúp giảm khí thải độc hại và tận dụng tối đa năng lượng từ rác thải. Cái công nghệ khí hóa plasma đó có thể nói là giải quyết đồng thời hai nhiệm vụ. Một là nhiệm vụ về môi trường triệt để nhất, hai là dùng năng lượng của dòng plasma để biến đổi carbon hydro có trong rác thành khí tổng hợp, và cái khí tổng hợp đấy có thể dùng để chạy máy phát điện. Và cái nguồn năng lượng từ điện năng của rác đó không những bù lại cái nguồn điện năng mà tiêu thụ cho các đầu dây plasma, mà còn thừa ra có thể cung cấp phát lên trên lưới. Khuyến khích đầu tư vào các công ty tái chế bằng cách miễn giảm thuế,
hỗ trợ kỹ thuật và tạo thị trường tiêu thụ sản phẩm tái chế. Hạn chế rác thải nhựa, ban hành lệnh cấm sử dụng túi ni lông và đồ nhựa dùng một lần tại các siêu thị, chợ và cửa hàng tiện lợi. Áp dụng mức phạt nặng với các doanh nghiệp vi phạm, đồng thời hỗ trợ tài chính để phát triển các sản phẩm thay thế như túi vải, túi giấy và đồ dùng bằng vật liệu thân thiện với môi trường. Hỗ trợ các dự án khởi nghiệp xanh nhằm tạo ra các giải pháp thay thế nhựa độc đáo, chẳng hạn như ống hút tre, túi từ bã mía hoặc chai nước làm từ giấy tái chế. Học hỏi kinh nghiệm quốc tế. Tokyo, Nhật Bản áp dụng phân loại rác chi tiết với hơn 10 loại rác khác nhau. Ngoài việc tái chế, thành phố này còn tận dụng rác thải để sản xuất điện năng và vật liệu tái chế, giảm thiểu lượng rác đổ ra môi trường. Seoul, Hàn Quốc, chương trình tái chế rác thải thực phẩm với máy phân hủy sinh học và thu phí dựa trên lượng rác thải, từ đó thúc đẩy ý thức giảm lãng phí. Đề xuất áp dụng tại Hà Nội. Triển khai thí điểm phân loại rác tại nguồn ở các quận như Cầu Giấy, Tây Hồ, với sự hỗ trợ của chính quyền và các tổ chức phi chính phủ. Xây dựng các nhà máy đốt rác phát điện như mô hình của Tokyo tại các khu vực ngoại thành Hà Nội như Sóc Sơn. Phát động phong trào Hà Nội không túi ni lông với các ưu đãi giảm giá cho người dân sử dụng túi tái sử dụng tại các siêu thị và cửa hàng. 3. Áp dụng công nghệ xử lý khí thải cho các nhà máy. Chính phủ cần thiết lập các chương trình ưu đãi tài chính như miễn giảm thuế, cung cấp vay vốn lãi suất thấp cho các doanh nghiệp đầu tư vào công nghệ xử lý khí thải. Ví dụ, doanh nghiệp sử dụng công nghệ hiện đại đạt tiêu chuẩn khí thải sẽ được giảm 50% thuế môi trường trong 5 năm đầu. Tăng cường giám sát các nhà máy công nghiệp về việc tuân thủ quy định khí thải. Áp dụng mức phạt nặng và tạm dừng hoạt động với những cơ sở vi phạm nghiêm trọng. Ứng dụng công nghệ lọc khí thải tiên tiến. Công nghệ lọc bụi tĩnh điện ESB sử dụng trường điện từ để loại bỏ các hạt bụi mịn và rắn trong khí thải, giúp giảm đáng kể lượng bụi PM2.5 tác nhân gây ô nhiễm không khí nghiêm trọng. Hiệu quả cao với chi phí vận hành thấp, phù hợp cho các ngành sản xuất xi măng, nhiệt điện và luyện kim. Công nghệ lọc khí scrubber sử dụng chất lỏng, thường là nước hoặc hóa chất hấp thụ, để xử lý khí độc như tro và NOx trong khí thải. Được áp dụng phổ biến tại các nhà máy hóa chất và nhà máy nhiệt điện. Công nghệ này có thể giảm tới 90% lượng khí độc hại phát thải ra môi trường. Công nghệ xúc tác chọn lọc SCR giảm thiểu khí NOx bằng cách chuyển hóa chúng thành nitô và nước, hoàn toàn an toàn với môi trường. Đây là công nghệ phổ biến trong các nhà máy nhiệt điện và lò hơi công nghiệp, đặc biệt ở các quốc gia tiên tiến như Nhật Bản và Đức. Công nghệ hấp thụ hóa học sử dụng vật liệu hấp thụ như than hoạt tính hoặc dao lít để loại bỏ các khí độc hại như ammoniac và hợp chất hữu cơ dễ bay hơi VOC. Ứng dụng mạnh mẽ trong ngành sản xuất hóa chất, dược phẩm và thực phẩm. Học hỏi kinh nghiệm quốc tế. Đức đã triển khai rộng rãi công nghệ SCR và ESB trong ngành công nghiệp nặng. Kết quả, mức độ phát thải NOx tại các nhà máy giảm hơn 80% trong 10 năm qua. Nhật Bản áp dụng công nghệ scrubber và quy định nghiêm ngặt về khí thải đã giúp cải thiện đáng kể chất lượng không khí, đặc biệt tại các thành phố lớn như Tokyo và Osaka. Đề xuất triển khai tại Hà Nội. Triển khai thí điểm các công nghệ xử lý khí thải hiện đại tại một số khu công nghiệp lớn như khu công nghiệp Thăng Long và khu công nghiệp Quang Minh. Hỗ trợ chuyển đổi, tổ chức các hội thảo hướng dẫn kỹ thuật và tài trợ một phần chi phí lắp đặt cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ. Đo lường minh bạch, công khai số liệu phát thải của các nhà máy lớn để người dân có thể giám sát và đóng góp ý kiến, nâng cao tính minh bạch. 4. Kiểm soát ô nhiễm nước. Nâng cấp hệ thống xử lý nước thải, tăng cường xây dựng thêm các nhà máy xử lý nước thải hiện đại tại khu công nghiệp và khu dân cư, đặc biệt là tại các điểm nóng ô nhiễm như sông Tô Lịch hay Hồ Tây. Đầu tư công nghệ xử lý nước thải tiên tiến như công nghệ màng lọc sinh học, MBR, hệ thống xử lý nước bằng vi sinh vật hoặc sử dụng năng lượng tái tạo. Áp dụng các hệ thống giám sát nước thải tự động, có khả năng phát hiện sớm các chất ô nhiễm để đưa ra biện pháp xử lý kịp thời.
thắt chặt quản lý và xử lý vi phạm, thực hiện thanh tra định kỳ và xử lý nghiêm các vi phạm. Áp dụng mức phạt cao hoặc đình chỉ hoạt động với các doanh nghiệp cố tình vi phạm. Công bố danh sách doanh nghiệp vi phạm trên phương tiện truyền thông để tăng tính răn đe và minh bạch. Đảm bảo việc kiểm tra nguồn thải từ các cơ sở sản xuất và nhà máy được thực hiện thường xuyên. Kết hợp thanh tra truyền thống với sử dụng công nghệ bay không người lái, drone, để giám sát khu vực khó tiếp cận. Cải tạo hệ thống kênh rạch và khôi phục hệ sinh thái, tiến hành nạo vét bùn, rác thải tại các sông, hồ ô nhiễm nghiêm trọng như sông Nhuệ, sông Tô Lịch, cải tạo dòng chảy, tăng cường khả năng tự làm sạch của các hệ thống kênh rạch. Trồng cây xanh và xây dựng các không gian công cộng dọc bờ sông để tạo vùng đệm sinh thái, giúp cải thiện chất lượng nước và làm đẹp cảnh quan đô thị. Học hỏi kinh nghiệm quốc tế. Singapore hệ thống thu gom và xử lý nước thải tập trung hiện đại. Như chương trình New Water đã tái chế nước thải thành nước uống thông qua các bước lọc tiên tiến như siêu lọc, thẩm thấu ngược và khử trùng bằng tia UV. Điều này không chỉ giảm áp lực lên nguồn nước tự nhiên mà còn đảm bảo nguồn nước an toàn cho cộng đồng. Hà Lan, tại Amsterdam, các dự án cải tạo kênh rạch không chỉ bảo vệ môi trường mà còn biến kênh rạch thành điểm thu hút khách du lịch, thúc đẩy phát triển kinh tế bền vững. Đề xuất áp dụng tại Hà Nội. Thí điểm cải tạo sông Tô Lịch, áp dụng công nghệ lọc sinh học hoặc sử dụng các chế phẩm sinh học như enzyme hoặc vi khuẩn xử lý ô nhiễm hữu cơ. Phổ biến ý thức cộng đồng, tổ chức các chiến dịch nâng cao nhận thức về bảo vệ nguồn nước, khuyến khích người dân không xả rác trực tiếp vào kênh rạch. Tích hợp du lịch xanh, biến các dòng sông sau cải tạo thành tuyến tham quan bằng thuyền, tương tự như cách Hà Lan đã làm tại Amsterdam, vừa cải thiện môi trường vừa thúc đẩy du lịch. Năm, bảo vệ và mở rộng không gian công cộng. Loại bỏ than tổ ong, ban hành quy định cấm sử dụng than tổ ong, đặc biệt tại các khu vực đô thị. Hỗ trợ chuyển đổi sang các giải pháp nấu nướng và sưởi ấm thân thiện với môi trường như bếp điện hoặc năng lượng tái tạo. Phát động chiến dịch trồng cây xanh, triển khai chương trình 1 triệu cây xanh tại các khu vực công cộng như trường học, bệnh viện, công viên và các khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề bởi ô nhiễm. Sử dụng các loại cây hấp thụ tốt khí CO2 và chất ô nhiễm như cây xanh bóng mát, cây bụi thấp và thực vật thủy sinh tại các hồ nước. Bảo vệ công viên và khu sinh thái, thực thi nghiêm ngặt quy định bảo vệ đất công viên và khu sinh thái khỏi tình trạng lấn chiếm để xây dựng công trình. Phát triển thêm các khu vực dành riêng cho người đi bộ, tập thể dục và thư giãn, khuyến khích lối sống xanh cho người dân. Quy hoạch thêm các khu vực xanh như công viên mini, vườn trên cao tại các khu dân cư và tòa nhà cao tầng. Phát triển các tuyến đường đi bộ và đường xe đạp có trồng cây xanh dọc lối đi, tạo không gian trong lành và giảm nhiệt độ đô thị. Học hỏi từ các mô hình quốc tế. Chính quyền Singapore thực hiện thành công mô hình Garden City, biến cây xanh thành một phần không thể thiếu trong các tòa nhà, công viên và đường phố. Cây xanh không chỉ làm đẹp mà còn giúp giảm tiếng ồn, làm mát không khí và tăng cường sức khỏe cộng đồng. Mumbai, Ấn Độ, chính quyền triển khai chương trình trồng cây dọc bờ biển giúp giảm tác động của khí thải công nghiệp và bảo vệ khu vực ven biển khỏi tác động của biến đổi khí hậu. Đề xuất thực hiện tại Hà Nội. Chương trình Mỗi nhà một cây xanh, khuyến khích mỗi hộ gia đình và cơ sở kinh doanh tại Hà Nội tham gia trồng ít nhất một cây xanh trong khu vực sinh sống hoặc làm việc. Phát triển công viên sinh thái ven đô, quy hoạch và cải tạo các khu vực ven đô thành công viên sinh thái, như tại các vùng ngoại thành Sóc Sơn, Đông Anh, nhằm tạo lá phổi xanh cho thủ đô. Ứng dụng công nghệ trong quản lý cây xanh, áp dụng hệ thống giám sát cây xanh bằng công nghệ GIS, hệ thống thông tin địa lý, để đảm bảo việc chăm sóc và bảo vệ cây được thực hiện hiệu quả. 6. Nâng cao nhận thức cộng đồng. Người dân chính là chìa khóa để giải quyết vấn đề ô nhiễm. Giáo dục và truyền thông môi trường, các buổi hội thảo tại trường học, khu dân cư và doanh nghiệp giúp mọi người hiểu rõ về hậu quả của ô nhiễm không khí, nước và rác thải đối với sức khỏe và cuộc sống. Phát động chiến dịch truyền thông trên mạng xã hội, đài phát thanh và truyền hình với các thông điệp dễ nhớ như
Hành động hôm nay, không khí sạch ngày mai, hoặc một hành động nhỏ, một thay đổi lớn. Phân loại tái chế sẽ thôi vì môi trường. Ta hay tập quen trong cuộc sống mỗi ngày. Ra vợ ở đâu phân loại ngay lúc đấy. Cho một hành tinh không còn rác thải nhựa, cùng nhau ta chung tay. Đưa các bài học về bảo vệ môi trường vào chương trình học từ cấp tiểu học, giúp trẻ em hình thành ý thức bảo vệ môi trường từ sớm. Khuyến khích hành động cá nhân, kêu gọi mọi người sử dụng năng lượng tiết kiệm, tái sử dụng đồ cũ và giảm thiểu tiêu thụ nhựa. Hướng dẫn người dân cách tiết kiệm điện và nước trong sinh hoạt hàng ngày, như tắt đèn khi không sử dụng hoặc thu gom nước mưa để tưới cây. Tổ chức các hội chợ đổi đồ cũ hoặc hướng dẫn người dân tái chế rác thải tại gia đình. Giảm tiêu thụ nhựa bằng cách sử dụng túi vải, bình nước cá nhân và các sản phẩm thân thiện với môi trường. Học hỏi từ các mô hình quốc tế. Thụy Điển, chiến dịch Zero Waste kết hợp giáo dục tại trường học, truyền thông xã hội và ưu đãi thuế để khuyến khích doanh nghiệp và người dân hướng đến mục tiêu không rác thải. Nhật Bản, văn hóa tái chế xây dựng ý thức mạnh mẽ trong cộng đồng về phân loại và tái chế rác thông qua hướng dẫn chi tiết và hệ thống quản lý hiệu quả. Đề xuất thực hiện tại Hà Nội. Chiến dịch Ngày xanh Hà Nội tổ chức các sự kiện cộng đồng như Ngày xanh Hà Nội, nơi người dân, học sinh và doanh nghiệp cùng tham gia trồng cây, dọn dẹp không gian công cộng và tuyên truyền ý thức bảo vệ môi trường. Khuyến khích sáng kiến cá nhân và doanh nghiệp, trao giải thưởng cho các cá nhân, tổ chức có đóng góp lớn trong việc bảo vệ cây xanh và phát triển không gian công cộng. Về phía người dân Hà Nội. 1. Theo dõi chất lượng không khí thường xuyên. Người dân nên sử dụng các ứng dụng theo dõi chất lượng không khí như IQE để cập nhật chỉ số AQI hàng ngày. Khi chỉ số AQI đạt mức rất xấu, 201 đến 300, cần chủ động điều chỉnh các hoạt động như sau. Hạn chế thời gian hoạt động ngoài trời, đặc biệt các hoạt động thể chất cần nhiều sức lực. Tránh đến các khu vực có nguy cơ ô nhiễm cao và ưu tiên thực hiện các hoạt động trong nhà. 2. Bảo vệ sức khỏe cá nhân khi tiếp xúc với môi trường ô nhiễm. Để giảm tác động từ không khí ô nhiễm, người dân cần sử dụng khẩu trang chuyên dụng như N95, N99 để ngăn ngừa bụi mịn PM2.5. Đeo khẩu trang thường xuyên khi ra ngoài, đặc biệt tại khu vực giao thông đông đúc. Hạn chế tiếp xúc trực tiếp với không khí ô nhiễm bằng cách giảm sử dụng xe máy, xe đạp và ưu tiên phương tiện giao thông công cộng. Bên cạnh đó, bảo vệ không gian sống cũng rất quan trọng. Đóng kín cửa sổ, cửa ra vào các thời điểm ô nhiễm cao, đặc biệt vào sáng sớm và chiều tối. Sử dụng máy lọc không khí trong nhà để duy trì môi trường sống trong lành. Chăm sóc hệ hô hấp và vệ sinh cá nhân. Duy trì vệ sinh cá nhân đúng cách giúp giảm tác động từ bụi bẩn và các chất ô nhiễm. Rửa mũi và họng bằng nước muối sinh lý vào buổi sáng, tối và ngay sau khi ra ngoài. Rửa mắt bằng nước muối sinh lý vào buổi tối để loại bỏ bụi bẩn và các chất độc hại. Ngoài ra, vệ sinh nhà cửa định kỳ, lau dọn bụi bẩn và trồng thêm cây xanh trong nhà cũng giúp cải thiện không khí. 4. Giảm thiểu ô nhiễm từ chính các hành động hàng ngày. Người dân có thể đóng góp vào việc cải thiện chất lượng không khí bằng cách ưu tiên sử dụng phương tiện giao thông công cộng, giảm việc sử dụng xe máy và ô tô cá nhân để hạn chế khí thải. Nếu có điều kiện, nên chuyển sang sử dụng xe đạp điện hoặc xe máy điện thân thiện với môi trường. Hạn chế đốt rác thải và than tổ ong trong sinh hoạt gia đình, thay vào đó sử dụng các nguồn năng lượng thân thiện với môi trường. Lời kêu gọi hành động. Ô nhiễm không khí tại Hà Nội không còn là câu chuyện của riêng chính quyền hay các cơ quan chức năng, mà là trách nhiệm chung của tất cả chúng ta. Mỗi cá nhân, mỗi gia đình và mỗi tổ chức đều có thể góp phần làm thay đổi thực trạng này. Sử dụng giao thông công cộng để giảm khí thải từ phương tiện cá nhân, hạn chế đốt than tổ ong và chuyển sang sử dụng các nguồn năng lượng sạch hơn, bảo vệ và trồng thêm cây xanh để làm lá phổi xanh cho thành phố. Và còn nhiều hơn thế nữa đã được mình đề cập trong video này. Đừng chờ đợi gì nữa các bạn ơi, hãy hành động ngay hôm nay để Hà Nội có thể lấy lại bầu trời trong xanh, sạch đẹp và là nơi đáng sống cho tất cả mọi người. Sức khỏe của bạn, của gia đình bạn và của cả cộng đồng đang phụ thuộc vào những quyết định nhỏ bé nhưng quan trọng này. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.